Hàng du mục lên tiếng về việc khách hàng có thể trả lại sản phẩm viên kẹo bổ sung rau kê ra. Bán hàng của em, cái doanh nghiệp là một người đã từng bán hàng và cũng là cái doanh nghiệp một khách hàng thì tụi em không chỉ biết qua sự việc này mà trong cái việc mà những sản phẩm khác đôi khi cũng có những trường hợp tương tự xảy ra thì khách hàng không có uy tín với sản phẩm đó trong việc mà khách hàng đã sử dụng rồi hoặc là chưa sử dụng sản phẩm và muốn trả hàng thì không cần biết là cụ thể là trong cả hai trường hợp này tụi em đều có thể hỗ trợ trong cái việc mà khách hàng muốn trả hàng. Ví dụ nếu như mà khách hàng đã sử dụng rồi mà không còn sản phẩm đó nữa, trong tình thế khách hàng muốn trả hàng, tụi em hoàn toàn vẫn hoàn đủ số tiền đó cho khách hàng và khách hàng sẽ hỗ trợ để cung cấp mã đơn hàng.